Anh ấy là một lính cứu hỏa, nhưng lại thờ ơ khi chứng kiến tai nạn, chỉ liếc nhìn người bị mắc kẹt rồi bỏ đi. Không hề có ý định cứu hộ, để mặc cho những người trong xe kêu cứu, lính cứu hỏa thậm chí còn không quay đầu lại. Tuy nhiên, hành động của anh ấy lại khiến những người xung quanh vỗ tay tán thưởng. Hóa ra sau khi nhận được tin báo và đến hiện trường, anh ấy đã vào kiểm tra tình hình trước, nhưng anh ấy không ngờ rằng mình suýt bị chỉ trích trên mạng này. Mau cứu tôi đi, nhìn gì mà nhìn? Chưa từng thấy phụ nữ đẹp à? Cẩn thận tôi kiện anh đấy, nhìn nữa tôi móc mắt anh ra. Bà chủ à, nếu bà muốn tôi cứu thì phiền bà im miệng lại. Hừ, nhìn anh thế này chắc là muốn tiền đúng không? Nói đi, một câu, bao nhiêu tiền thì cứu? Tôi sẽ trả ngay. Ê con này đẹp mà miệng sao mà hôi thế? Con này thật kinh tởm, đừng cứu nó nữa. Anh lính cứu hỏa không cãi lại cô ta nữa, chạy lên xe muốn kéo cô ta ra từ kính chắn gió bị vỡ. Chỉ cần kéo nhẹ là cô ta đã la lên. Đau chết tôi mất, ông đang muốn giết người đấy. Đây là hành vi gây tổn thương cơ thể, đây là cố ý giết người. Dù anh lính biết cô ta bị thương nặng, nhưng phần lớn là do được nuông chiều quá mức, chịu đau không nổi, nhưng trên tay anh ấy không có dụng cụ. Muốn không đau thì phải chờ đồng đội mang dụng cụ đến. Tôi không mang dụng cụ, bà cứ ở đây chờ những người mang dụng cụ đến sau, để họ cứu bà. Tên khốn kiếp anh chờ đấy. Tôi nhất định sẽ báo cảnh sát bắt ông. Tôi là phóng viên của báo Hóng Hớt. Anh dám đi, tôi sẽ để mọi người biết hết về tổ tiên 18 đời của anh. Anh lính rời đi và tiếp tục kiểm tra kỹ lưỡng, cho đến khi nhìn thấy chiếc xe tải chở hóa chất đã bị lật trước mặt anh ấy. Không ổn rồi đội trưởng, bên trong là một chiếc xe tải chở axit đậm đặc. Anh nói gì? Axit đậm đặc? Axit đậm đặc sao có thể vào được khu vực trung tâm thành phố? Chưa kể là mùa lễ Quốc khánh. Mẹ kiếp, rốt cuộc là công ty nào đã làm chuyện này? C1 C2 chuẩn bị bọt, C3 chuẩn bị nước, đội 1 đi kiểm tra ngay xem trước. Xe tải chở hàng nguy hiểm có bị rò gì không? Đội 2, đội 3 lập tức tiến hành cứu hộ những người bị mắc kẹt. Trung tâm chỉ huy hiện trường. Một chiếc xe tải lớn chở axit đậm đặc có thể đã xảy ra rò rỉ. Nhanh chóng thông báo để các phương tiện di chuyển xung quanh tránh xa. Trước đầu xe tải, anh lính và đồng đội anh lính đang kiểm tra chiếc xe tải bị lật. Mẹ kiếp, bọn này thật là tham tiền mà, không mang đến tính mạng. Ai bảo không, 3 tầng axit đậm đặc mà dám vận chuyển vào khu vực trung tâm thành phố. Đây là đang tìm chết à, đừng tán gấu nữa. Anh kiểm tra cẩn thận cho tôi, đặc biệt là phần nối và khe hở giữa thùng xe và mặt đất. Đội trưởng, chỗ này không ổn. Nghe tiếng khí gaxi rò rỉ. Đội trưởng, mức độ rò rỉ không nhỏ. Chúng ta phải làm sao bây giờ? Tiếp tục kiểm tra xem còn khe hở nào không? Phải cẩn thận. Đội trưởng phải nhanh chóng huy động vôi và cát. Tốt nhất là gọi thêm một xe bột. Tôi sẽ báo cáo với trung tâm chỉ huy ngay. Sau khi anh lính báo cáo với trung tâm chỉ huy thì mới biết. Bột dập lửa phải xin phép mới được lấy. Thậm chí cả vôi và cát cũng phải đợi 30 phút sau mới có thể giao hàng. 30 phút mới đến lúc đó thì hết cả rồi. Không thể yêu cầu họ nhanh hơn được sao? Tất cả mọi người lên xe của chúng ta ngay. Mang tất cả bao cát chữa cháy xuống đây. Sau đó, mọi người lấy bao cát chữa cháy bao quanh thùng xe tải. Dù chỉ là mối bỏ biển, nhưng hiện tại không có cách nào tốt hơn. Trung tâm chỉ huy, xe chở vôi và cát đến đâu rồi? Đã hơn 15 phút rồi sao vẫn chưa đến? Lượng xe cộ hiện tại quá đông, bị kẹt cứng không thể di chuyển. Tôi không quan tâm, kể cả phải đâm vào những xe phía trước, cũng phải vận chuyển vôi và cát đến đây, không thì bên này sẽ nguy hiểm. Bên này sắp không ổn rồi. Đội trưởng, chúng ta không có bột dập lửa, không có thứ này để trung hòa axit. Chúng ta chỉ có thể cử động, không giải quyết được vấn đề. Đây là trung tâm chỉ huy. Bây giờ có một tin tốt. Nhà máy hóa chất Cúc xin cách các bạn 1 km. Có rất nhiều bột, nhưng công nhân ở đó đã nghỉ việc hơn nửa. Họ cũng không có xe để vận chuyển đến. Vậy chúng ta phải làm sao? Hiện trường đã thiếu nhân lực rồi. Nói như không nói, đội trưởng, tôi có một cách. Nhưng chúng ta phải gánh chịu trách nhiệm rất lớn. Nói nhanh cách gì? Bây giờ tìm được xe cũng bị kẹt, không vào được. Chúng ta huy động những người dân bên ngoài khu vực. Cảnh báo dùng xe điện xe máy giúp chúng ta vận chuyển. Cái này, anh làm càn đấy. Anh không có việc gì làm mà. Con bảo người ta vào nhà máy để lấy bột dập lửa. Nhà máy không cần trả tiền à? Tôi đang nghĩ cách cứu người mà. Tôi nhìn thấy các lính cứu hỏa liều mình. Dù tôi không thể giúp gì, nhưng tôi cũng muốn góp một phần sức lực. Anh dám? Chưa kịp nói hết câu thì đã thấy bên ngoài có rất nhiều xe điện, xe ba gác xe máy bao vây cửa nhà máy. Xin chào, đây có phải là nhà máy hóa chất không sinh số 2 ở Bắc Kinh? Chúng tôi đến để giúp vận chuyển bột dập lửa. Đây là bột dập lửa, nhưng phải đeo găng tay. Nó có tính ăn mòn nhẹ. Thật xin lỗi nên bàn bảo với anh trước. Được rồi. Cứu người là quan trọng nhất mà. Anh là người thế nào? Tôi làm sao không biết được. Bên kia, anh lính đứng trong khu vực cảnh báo sốt ruột chờ đợi. Anh ấy không biết có bao nhiêu người sẵn sàng giúp đỡ. Bỗng nhiên anh nhìn thấy một chiếc xe điện ở phía trước. Phía sau đó là một đoàn xe đang tiến về phía hiện trường tai nạn. Sau đó mọi người để ý thấy, trên một số xe máy và xe điện có một số bao tải màu trắng. Khi nhìn thấy những bao tải trắng đó, tất cả mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Cảm ơn các anh rất nhiều. Thật là một sự giúp đỡ to lớn. Khách sáo gì? Các anh vì sự an toàn của chúng tôi đang chiến đấu ở tuyến đầu. Chúng tôi giúp một tay nhỏ nhoi thì đương nhiên phải giúp rồi. Cảm ơn các anh các chị đã giúp đỡ chúng tôi. Đội cứu hỏa Hàng Thành rất biết ơn sự giúp đỡ của mọi người. Nhưng các anh chị cứ đặt bột súng bên ngoài khu vực cách ly là được. Mọi người tuyệt đối không được vượt qua khu vực cách ly. Xin lỗi, làm ơn.
Nói xong anh lính trực tiếp vác 2 bao bột chạy nhanh về phía đích. Lần lượt từng bao bột được chuyển đến. Rất nhanh chóng, chỗ tiếp xúc giữa thùng xe và mặt đất đều được bột trắng bao phủ. Họ lại tạo thêm một lớp bảo vệ thứ hai bên ngoài. 2 lớp bảo vệ này vẫn không an toàn lắm. Mọi người cố gắng lên, tạo thêm lớp bảo vệ thứ 3. Khi mọi người vừa tạo xong lớp bảo vệ thứ 3, tốc độ rò rỉ của thùng chứa ngày càng nhanh. Axit đậm đặc trong suốt và bột trắng tiếp xúc với nhau là xảy ra phản ứng. Axit đậm đặc phản ứng ổn định với bột xảy ra phản ứng hóa học, tạo ra một lượng lớn nước và cặn bã. May là hiện trường có đủ lượng bột trung hòa axit đậm đặc trong thùng chứa. Mất hơn 1 tiếng đồng hồ mới chảy hết. Khi giọt axit đậm đặc cuối cùng chảy ra khỏi thùng xe, tất cả mọi người đang chờ đợi ở bên cạnh phát ra tiếng reo hò như sấm sét. Lần này thực sự phải cảm ơn chủ nhà máy hóa chất và những người dân đã giúp vận chuyển. Nhưng đội trưởng, lần này chúng ta đã để người dân thường tham gia vận chuyển, chắc chắn sẽ bị khiển trách. Lệnh là do tôi ra, không liên quan gì đến anh. Đội cứu hỏa có một bí mật không ai biết, đó là cứ đến kỳ nghỉ lễ, tất cả mọi người đều phải túc trực 24/24. Không chỉ không được cởi bỏ khi ăn uống, mà ngay cả khi ngủ cũng phải mang theo trang bị nặng vài chục cân. Còn lý do là để có thể xuất kích ngay lập tức, bởi vì những ngày lễ lớn như Quốc khánh, số lượng tai nạn cũng tăng lên rất nhiều. Những người lính cứu hỏa của đội cứu hỏa Hàng Thành cũng hết sức tập trung để đối phó. Dù họ mong muốn những ngày yên bình, nhưng những gì phải đến vẫn sẽ đến. Nhiệm vụ khẩn cấp, lối ra khỏi cao tốc, vòng ngoài tuyến đường, xây dựng một chiếc xe tải chở hàng nguy hiểm, để tránh một chiếc xe hơi đổ làn đã bị lật và đâm vào trụ cầu vượt. Hiện trường rò rỉ nhiều sơn dễ cháy, có người bị thương. Nhanh chóng đến hiện trường, sao lại xảy ra tai nạn thế này? Hình như là chiếc xe hơi kia lỡ lối ra nên đổ làn liên tục, làm cho chiếc xe tải bị lật đấy. Theo tôi, những lái xe như vậy nên ở nhà vào những ngày lễ. Đó không phải là hại cho lái xe tải kia và gia đình họ sao? Đội cứu hỏa đâu rồi? Đã bắt lửa rồi kìa. Chiếc xe hơi kia sắp rơi xuống rồi. Khi mọi người đang bàn tán, anh lính và đồng đội đã nhanh chóng đến hiện trường. Nhìn thấy ngọn lửa bùng cháy khắp nơi, đội trưởng anh lính lập tức ra lệnh. Bên trong chiếc xe tải có 10 tấn sơn đang rò rỉ. Đội chiến đấu 1, các anh ưu tiên khống chế lửa, dùng vòi nước để hạn chế phăm vi sơn bị bắt lửa. Đội chiến đấu 2, các anh nhanh chóng lên, kiểm tra xem tình trạng của người bị nạn như thế nào. Cuối cùng vài người đã đến gần cả bằng lái xe. Thấy tài xế và người phụ nữ ngồi ghế phụ đều bị kẹt bên trong. Tài xế đưa nửa người ra ngoài cửa sổ, còn người phụ nữ ở dưới thì bất động. Vợ tôi đang đợi anh đừng lo chú. Nửa thân dưới của chú có thể cử động được không? Có cảm giác gì? Không có. Đau không? Không đau. Tôi không cảm nhận được đau đớn. Tôi cũng không cảm nhận được chân của mình vì bị bất tỉnh, nên biết ngay điều gì đã xảy ra. Nửa thân dưới của tài xế có thể bị liệt, phương pháp trực tiếp không khả thi, phải tìm cách cứu hộ khác. Cứu vợ tôi, đừng lo tôi, cứu vợ tôi trước đã. Anh lính im lặng, trước sinh mệnh đàn ông luôn như vậy. Họ không hề quan tâm đến thương tích của mình, nếu có thể họ sẵn sàng trao niềm hy vọng sống cho vợ mình. Anh yên tâm, tôi là lính cứu hỏa, tôi nhất định sẽ cứu vợ anh. Tôi sẽ cứu an toàn cả hai người. Tài xế bị thương ở đầu, nửa người trên không bị thương, nửa thân dưới mất cảm giác, còn một người bị nạn ở dưới có vẻ đã bất tỉnh. Cần nhanh chóng bố trí nhân viên cứu hộ vào. Nhân viên y tế không có thiết bị an toàn, hoàn toàn không thể vào bên trong để tiếp ứng. Hơn nữa lửa đang cháy, với điều kiện hiện tại của chúng ta, không thể ngăn chặn được lửa đang tiến gần xe tải. Các anh chỉ có khoảng 2 phút. Hãy cố gắng cứu người trước, nếu không thể thì rút lui, đặc biệt là vòi nước họ mang đến, chỉ có thể kiềm chế hoàn toàn, không thể ngăn chặn được ngọn lửa. Nếu xe tải bắt đầu cháy, mà họ vẫn chưa thoát ra được thì sẽ phải cùng chung số phận. Anh lính nhanh đến đây, đập vỡ kính chắn gió phía trước. Chúng ta sẽ bế họ ra nhanh lên. Chúng ta chỉ có 2 phút. Anh lính đẩy những thứ trán tài xế ra, sau đó bế tài xế ra khỏi cabin. Anh lính cẩn thận đưa người phụ nữ ra ngoài. Các anh lính bế tài xế và người phụ nữ, 4 người chạy ra khỏi đám cháy. Nhân viên y tế đã chờ sẵn bên ngoài, nhìn thấy 3 người chạy về với tốc độ chóng mặt. Chiếc xe hơi kia phải làm sao? Phải kéo nó lên. Không thì nếu xe tải nổ, nó sẽ không chịu được sức ép của vụ nổ và rơi xuống. Vấn đề là mặt đường đầy sơn. Mặt đường quá trơn, xe cứu hỏa không thể đi qua được, không dùng máy móc thì chỉ có thể dùng sức người. Rất nhanh chóng, anh lính và đồng đội băng qua đám cháy đến trước chiếc xe hơi. Nửa phần đuôi xe chắn ngang đường, nhưng nửa phần đầu đã hoàn toàn treo lơ lửng. Có nghe thấy không? Có bị thương không? Tình trạng của các bạn bây giờ thế nào? Tôi không bị thương gì, nhưng bạn tôi bị thương đầy người đã bất tỉnh. Các anh có thể cứu chúng tôi không? Tôi còn trẻ, tôi mới 20 tuổi, tôi không muốn chết. Chúng tôi là lính cứu hỏa, cậu đừng lo. Cậu đừng nhúc nhích, chúng tôi sẽ tìm cách cứu các cậu ra. Nhưng bây giờ để cứu người, phải cắt bỏ cánh cửa xe bị biến dạng. Nhưng bây giờ, chỉ cần một chút trọng lượng đè lên phần đầu xe, có thể chiếc xe này sẽ rơi xuống cầu vượt. Ngay lập tức phải kéo. Mọi người nhìn nhau cùng buộc dây vào phần đuôi xe. Mọi người xếp hàng như đang kéo, có bắt đầu kéo xe được rồi. Thời gian quá gấp. Đã kéo được một nửa rồi. Chiếc xe có thể sẽ ổn định. Anh lính các anh cầm dây. Mân xe bị kéo ngược lại. Anh lính, anh cầm máy cắt đến cửa trước, cứu 2 cô gái trước đã. Nhưng lúc này chuyện mà ai cũng không ngờ đã xảy ra. Dường như là đang đùa diễn trên đường, xe tải cuối cùng cũng phát nổ, nhưng mọi người đối mặt với sức ép của vụ nổ vẫn nắm chặt dây trong tay, không buông cẩn thận xe sẽ rơi xuống.
Mọi người cố gắng giữ vững. Cố lên lúc này. Nếu họ không buông tay, có khả năng tất cả mọi người sẽ bị kéo xuống. Chỉ cần một người buông tay, hai người phụ nữ đang ngồi trong xe sẽ mất đi sinh mạng quý giá. Nhưng nữ thần may mắn đã phù hộ cho những người nỗ lực hết mình. Lốp xe của chiếc xe tải đã mắc vào lan can bên cạnh, dừng lại không rơi xuống. Chiếc xe vẫn có thể rơi xuống bất cứ lúc nào, phải nhanh chóng triển khai cứu hộ. Nhưng bây giờ chúng ta không thể kéo chiếc xe lên được. Hiện tại chỉ có một cách là một người sủng dưới để cứu họ. Rồi dùng dây kéo họ lên, đội trưởng không thể trì hoãn nữa. Nhanh chóng quyết định đi, anh lính anh xuống trước bắt đầu cứu hộ mọi người phối hợp. Anh lính dưới ánh mắt của mọi người, mang theo dụng cụ trượt xuống theo dây. Các cô gái ổn chứ? Tôi ổn. Tôi sợ quá, thực sự rất sợ chúng ta sẽ chết sau. Đừng sợ, chỉ cần các cô gái phối hợp tốt. Tôi nhất định sẽ cứu các cô gái an toàn. Sau đó anh lính lấy cơ điện từ phía sau bắt đầu các cửa xe. Đội trưởng hạ xuống 2 sợi dây. Bây giờ tôi sẽ buộc dây an toàn cho các cô gái. Một người một lần, đừng vội đội trưởng. Đội trưởng, tôi đã buộc dây an toàn cho người bị nạn. Rồi các anh kéo họ lên trước. Tôi sẽ cứu người thứ hai. Anh có thể trèo lên không? Tôi thử xem. Anh lính nhanh lên. Dây sắt không chịu nổi rồi. Dây an toàn của người bị nạn đã được cố định. Anh ta là đội trưởng cứu hỏa, đang công khai đánh người dân tại hiện trường. Nguyên nhân chỉ là chủ quán thiếu nói một câu với anh ta. Nhưng chỉ một câu đó lại khiến toàn bộ đội cứu hỏa gần như bị tiêu diệt. Hóa ra quán lẩu này chỉ bị cháy. Thông thường đội cứu hỏa hàng thành đến hiện trường, nhanh chóng tổ chức chữa cháy. Nhưng khi đội 1 vừa vào tầng 2 của quán lẩu, bỗng nhiên xảy ra nổ. Đội 2 nhanh chóng vào cứu người. Anh không phải nói là tầng 2 chỉ có phòng riêng sao? Sao lại xảy ra nổ như vậy? Trên tầng thượng có một số bình gaxi. Chúng tôi đã nhắc nhở, bình ga của các ông dùng đến đâu thì thôi. Không được dự trữ quá nhiều bình ga trong quán. Các ông vẫn không nghe chúng tôi đến hiện trường. Các ông còn dám nói rồi, nếu anh em của tôi có chuyện gì, tôi sẽ không tha cho ông. Xin lỗi, tôi thực sự quá sợ hãi. Quán lẩu của tôi bị cháy như thế này, đã là tổn thất nặng nề rồi. Nếu các ông phát hiện ra tôi dự trữ nhiều bình ga, phải phạt tôi một lần nữa. Tôi cũng không muốn xin lỗi. Bây giờ ông không chỉ phải nộp phạt, mà còn phải đối mặt với việc bị tạm giữ hình sự. Nếu đồng đội của tôi có chuyện gì, ông cứ chờ đến khi về già ở trong tù mà sống một phần đời còn lại đi. Xe cứu thương làm ơn nhanh lên. Tình hình có thể rất nghiêm trọng, hiểu rồi. Xe cứu thương của chúng tôi đã được cảnh sát dẫn đường, đang chạy với tốc độ nhanh nhất. Làm ơn nhìn vào. Những căn phòng này đều được xây bằng tấm cách âm, bằng bò tấm thạch cao và một số khung sắt đơn giản để cố định cú va chạm mạnh. Ánh mắt của anh lính lập tức hướng về đống đổ nát nhô lên, chạy đến dùng tay trực tiếp đào bởi đống đổ nát hỗn độn. Chưa đào được bao lâu, anh ấy đã nhìn thấy một đôi giày da. Sau một hồi đào bới, anh lính và đồng đội anh lính là anh lính nhìn thẳng vào nhau. Miệng và mũi của anh lính cùng với tai đều có dấu vết màu rõ ràng. Rõ ràng là bị va chạm rất mạnh nội tạng, có thể đã bị rách. Đừng lo, tôi sẽ cứu anh ngay. Tôi vừa mới gỡ. Không sao đâu anh, đừng nói chuyện và cũng đừng cử động. Những người ở dưới đã gọi xe cứu thương, tôi sẽ đưa anh xuống trước được rồi. Anh lính ném những thứ vụn vặt ở trên sang một bên, rất nhanh chóng. Toàn bộ cơ thể của anh lính đã nằm ngoài, nhưng lại phát hiện một thanh sắt sen dài đâm xuyên qua bụng của anh lính. Vùng bụng đã bị máu nhuộm màu nâu. Anh cố chịu chút nhé. Có thể hơi đau, tôi sẽ cố gắng giữ vững, anh đừng nhúc nhích. Lúc này anh lính đau đến mức không thể nói được nữa. Anh ấy gật đầu nhẹ, mặt tái nhợt, trán đầy mồ hôi. Cẩn thận bế anh lính lên. Đến dưới tầng, nhìn thấy vị trí trống bên cạnh xe cứu hỏa, anh lính nhíu mày. Tôi không quan tâm, anh đã hú còi báo động rồi. Họ không chịu nhường. Xe cứu thương lớn như vậy, không thể húc những chiếc xe phía trước sao? Tôi có một đồng đội bị thương, toàn bộ bộ đồ cứu hỏa đã bị nhuộm đỏ, cần cứu chữa ngay lập tức, hiểu chưa? Tôi nói là ngay lập tức. Hai người phụ nữ hiện tại thế nào? Còn anh lính? Vết thương của anh không sao đâu, vì lúc đó anh lính đang xảy ra nổ. Dù không có vấn đề gì lớn, nhưng toàn thân bị mảnh kính cắt vào. Tôi không sao, chỉ là vết thương ngoài da, chỉ nhìn thôi là thấy nghiêm trọng. Đội trưởng, anh ở đây đợi anh ấy, tôi sẽ đi cứu những người khác. Anh lính, anh đang ở đâu? Có nghe thấy không anh lính? Họ vừa gọi được một nửa thì lập tức ngừng. Nón cứu hỏa xuất hiện trong tầm nhìn của họ, chắc chắn là có đồng đội bị vùi lấp bên dưới. Ba người nhanh chóng chạy về phía mục tiêu. Chưa đào được bao lâu họ đã nghe thấy tiếng kêu cứu từ dưới. Tôi không thể cử động, toàn thân đều không có sức. Anh em đừng lo, chúng tôi sẽ đào anh ra ngay. Nhưng càng đào xuống lòng càng nặng trĩu. Nhìn thấy anh lính đang hấp hối, mắt của ba người đều đỏ hoe. Dù không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng gãy xương nghiêm trọng như vậy, sau này muốn làm công việc nặng nhọc em rằng sẽ rất khó khăn. Từ hôm nay sự nghiệp lính cứu hỏa của anh lính đã kết thúc. Lính cứu hỏa là vậy, ai cũng không biết tai nạn sẽ xảy ra khi nào. Nếu thực sự phải đối mặt với thảm họa không thể tránh khỏi, để cứu người dân mà bị thương hoặc thậm chí tử vong, những lính cứu hỏa đã sang về mặt tinh thần trong lòng sẽ không buồn. Nhưng ai cũng không ngờ rằng lại xảy ra tai nạn nghiêm trọng như vậy. Trong một vụ hỏa hoạn nhỏ như vậy sẽ xảy ra tai nạn nghiêm trọng như vậy. Hai người đưa anh ấy xuống đi, tôi sẽ tiếp tục tìm những người khác. Hai người khiêng anh lính xuống dưới, anh lính tiếp tục tìm kiếm đồng đội bị vùi lấp. Khi anh đào được đống đổ nát thứ 3, bên trong xuất hiện một cánh tay nhuốm đầy máu. Rất nhanh chóng người trong đống đổ nát được anh lính đào ra. Người này là anh lính tân binh của đội 1 dù đã bất tỉnh. Mắt mũi miệng đều không chảy máu. Có lẽ là khi va chạm đã vô tình đụng vào trán, làm cho não bộ chuyển sang chế độ bảo vệ.
Sau đó bế người lên lưng lập tức chảy xuống. Đồng thời không quên gọi anh lính và anh lính. Coi anh lính, tôi bế anh ấy xuống rồi các anh nhanh lên. Nhìn thấy lại có một nạn nhân được đưa xuống, hai nhân viên y tế bước tới hỗ trợ đặt nạn nhân lên cán. Một cô y tá nhìn thấy anh lính đầy vết thương và máu trên quần áo anh. Đồng chí, vết thương của anh cần được xử lý. Không thì lát nữa anh mất máu nhiều sẽ bất tỉnh. Không cần đâu, tôi biết rồi. Đồng đội của tôi còn đang dưới đống đổ nát. Tôi không thể dừng lại. Anh lính tiếp tục lao vào đống đổ nát cùng anh lính. Anh lính đào bới rất nhanh chóng. Một bàn tay nhuộm đầy máu xuất hiện trong đống đổ nát. Càng đào nhanh, tâm trạng của anh lính càng nặng nề. Người này bị thương nặng, mất máu rất nhiều dưới đó. Dưới đó còn người nhanh. Hai người đưa anh ấy đi trước. Anh lính không dừng lại, tiếp tục đào xuống rất nhanh chóng. Một đồng đội nữa xuất hiện trong tầm nhìn. Tình trạng của anh lính cũng bắt đầu trở nên tồi tệ. Tình trạng cơ thể của anh ấy cũng bắt đầu trở nên rõ ràng. Thậm chí còn xuất hiện tiếng ve kêu. Anh lính, anh thế nào? Tôi không sao nên đưa anh ấy đi. Rút lui rất thuận lợi. Tất nhiên an toàn trở về bên cạnh xe cứu hỏa. Lúc này tình trạng cơ thể của anh lính ngày càng xấu đi. Hình ảnh tiếng ve kêu trong tầm nhìn ngày càng nhiều. Hơi thở cũng bắt đầu khó khăn. Mỗi lần thở đều phải dùng hết sức lực. Anh lính, anh không sao chứ? Khu chung cư này có một hiện tượng kỳ lạ. Mỗi tối ông bà già đều phải khiêng xe điện lên tầng. Đến sáng hôm sau lại khiêng xe xuống dưới tầng, rõ ràng là có bãi đậu xe miễn phí, nhưng không ai muốn để xe ở đó. Tuy nhiên hôm nay ông bà già lại bất thường, không khiêng xe lên. Bao vây bảo vệ khu chung cư, bảo vệ mau đi cứu hỏa đi, tránh như vậy lát nữa sẽ thiêu rụi cả ngôi nhà. Đúng vậy bảo vệ, anh là bảo vệ phải chịu trách nhiệm. Sao lính cứu hỏa vẫn chưa đến? Bảo vệ anh chưa báo cháy tôi mỗi tháng chỉ nhận 3.000. Anh muốn tôi, một lão già 60 tuổi lao vào. Tôi thấy anh không phải dập lửa đâu. Anh muốn dập tôi đấy. Tôi đã nói với các ông bao nhiêu lần rồi, đừng đẩy xe điện vào nhà để xa. Dưới tầng có chỗ sạc, mỗi lần sạc chỉ 1 đồng. Các ông thậm chí còn không muốn bỏ ra 1 đồng. Bây giờ thì vất vả khiêng xe điện nặng vài chục cân lên tầng, rồi đốt cháy nhà mình. Tôi đã khuyên nhủ các ông bao nhiêu lần rồi, xảy ra chuyện rồi mới nhớ đến tôi. Hóa ra ông bà già không nghe lời khuyên của bảo vệ cứng đầu, mỗi ngày đều khiêng xe điện về nhà sạc. Cuối cùng đường dây cu kỳ đã hỏng, trực tiếp đốt cháy toàn bộ tòa nhà. Còn xe cứu hỏa đã đến hiện trường nhưng bị kẹt hoàn toàn không thể vào được. Thấy các lính cứu hỏa đều đứng cạnh, xe hơi riêng đang gọi điện thoại. Làm ơn xuống ngay, di chuyển xe đi 1 tiếng. 1 phút cũng không được xuống ngay. Dì cơ đi du lịch vào dịp Quốc khánh 5 ngày mới về. Dì cơ, anh cứ đậu xe ở đây. Đây là chỗ đậu xe, ở đây là lối vào cho xe cứu hỏa. Anh lính nhìn hàng xe đang chiếm dụng lối đi của xe cứu hỏa, lại nhìn những đồng đội đang sốt ruột gọi điện thoại, cảm thấy vừa tức giận vừa bất lực. Tất cả im đi, những người khác phá hết hàng rào bên kia đường đi. Khi anh lính họ vào khu chung cư, lập tức bị một đám ông bà già vây quanh. Mọi người nói chuyện huyên thuyên, trên tầng ít nhất có 6-7 hộ dân chưa xuống. Đều là những người già yếu, trong đó có 2 hộ con gái họ đều về thăm nhà vào dịp nghỉ lễ. Dường như cũng bị mắc kẹt bên trong. Còn chính xác bao nhiêu người chúng tôi không rõ được rồi. Chúng tôi biết rồi, không ai chần chừ nhanh chóng chạy vào tòa nhà, bắt đầu gõ cửa từng nhà, những cánh cửa không có phản hồi trực tiếp bị phá vỡ. Vào thời điểm quan trọng như Quốc khánh, mọi người bị khiển trách viết kiểm điểm sau này, cũng không muốn xảy ra thương vong. Anh lính dẫn anh lính và anh lính trực tiếp đến nơi bốc cháy. Lúc này lửa ở tầng 5 đã bắt đầu lan sang tầng 4. Những thứ vụn và chất đống ở góc chuyển tiếp giữa tầng 4 và tầng 5 cũng đã bị đốt cháy. Anh lính nhanh chóng quay người, tìm chính xác vị trí của hộp cứu hỏa, nhưng khi mở ra lại ngớ ngẩn nhìn thấy vòi cứu hỏa đã cũ kỹ. Bà phải nhanh chóng, được rồi. Được rồi, không cần 2 phút. 1 phút, anh lính bất đắc dĩ dùng 2 tay xoay thử cổ. Nhưng khóa đã bị rỉ sét, hoàn toàn không thể xoay được. Khi anh lính đang bó tay với vòi cứu hỏa thì anh lính thấy lửa nhanh chóng quay lại. Anh ta tìm thấy hộp cứu hỏa một cách chính xác, nhưng khi mở ra anh ta sững sờ. Cái vòi chữa cháy đã cũ kỹ và xuống cấp trầm trọng. Anh lính bất lực dùng 2 tay vặn thử, của nhiên van đã bị rỉ sét và kẹt cứng, hoàn toàn không thể vặn nổi. Khi anh lính đang bó tay với vòi chữa cháy thì rồi bên cạnh mở ra, cậu đang làm gì thế? Cái vòi chữa cháy này hỏng hơn 10 năm rồi. Không dùng được đâu bà ơi, bên này đang cháy, các người mau sơ tán đi. Trời ơi, sao lại thế này? Sao tự nhiên lại cháy dữ quá? Ba ơi, mau đi với cháu, ở đây nguy hiểm lắm rồi. Cháu phải mang sổ tiết kiệm và giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà đi mới được. Ba ơi, không được lấy đồ nữa, lửa đã lan lên tầng 4 rồi. Rất nguy hiểm, cháu đưa bà đi ngay bây giờ. Không được, không được. Sao lại thế được? Đây là cả gia sản của bà cả đời rồi mà. Sao bà có thể bỏ mặc nó được chứ? Nếu bà không cho cháu đưa thì cháu không đi đâu cả. Anh lính đánh bất lực nói vậy thì bà cứ thu dọn đi. Cháu chỉ cho bà 2 phút thôi. Bà phải nhanh lên được không cần 2 phút đâu. 1 phút là đủ rồi, đôi khi chính là như vậy. Những người lính cứu hỏa cũng rất bất lực. Nhiều người khi gặp sự cố, hoàn toàn không hiểu được mức độ nghiêm trọng. Họ cứ nghĩ mình có thể lấy được tài sản. Các người vào được chưa? Vòi chữa cháy không dùng được. Lửa vẫn đang lan rộng trên các tầng. Còn người bị mắc kẹt chúng ta không lên được. Mau lên, chúng ta vào ngay đây. Sau khi anh lính đưa bà cụ xuống dưới, Hàn Lệ và những người khác cũng đến. Với nước từ xe cứu hỏa, họ dập lửa và mở cửa. Việc tìm kiếm diễn ra rất nhanh chóng. Họ dường như đã kiểm tra toàn bộ tòa nhà, không tìm thấy ai bị mắc kẹt. Nhưng khi anh lính và những người khác hoàn thành việc kiểm tra tầng 5, nhóm tìm kiếm ở các tầng 4 cũng hoàn tất. Sau khi hai nhóm gặp nhau ở tầng 5, họ lập tức tiếp tục lên trên. Tình hình ở tầng 8 tốt hơn nhiều so với các tầng trước, vì ở tầng 7 đồ đạc chất đống không nhiều.
Không có vật liệu dễ cháy, lửa không cháy lan rộng, tương đương với một rào chắn bán cách ly. Anh lính chạy đến cửa phòng 801. Anh ta dùng nắm đấm đập mạnh vào cửa. Có ai không, có ai không? Không có phản hồi nào từ bên trong. Anh lính không chần chừ, anh ta giơ rìu lên và chặt xuống. Một cú đập mạnh làm vỡ cửa ra, anh lính vừa dập lửa, vừa tìm kiếm người sống sót trong nhà. Tương tự phòng 801 cũng không có ai bị mắc kẹt. Sau khi mọi người tập hợp lại, họ phát hiện ra họ không tìm thấy bất kỳ ai cả. Các người có thấy ai bị mắc kẹt không? Không phải nói trên tầng có vài người bị mắc kẹt. Sao không có à? Chúng tôi đã kiểm tra từng phòng rồi, còn mấy tầng trên nữa mà chúng ta tiếp tục lên trên. Lại tiếp tục dập lửa, phá cửa và tìm kiếm, nhưng mọi người tầng này sang tầng khác. Cho đến khi tìm kiếm đến tầng 19 mới phát hiện ra lửa đã tắt hết, nhưng người thì không thấy đâu. Đội trưởng chúng tôi đã tìm kiếm toàn bộ rồi, không thấy ai cả. Vương Kỳ cậu cũng không thấy ai sao? Không, tôi đã hỏi những người khác rồi. Thật sự có người vẫn còn ở trên tầng chưa xuống. Các người tìm kiếm kỹ lại một lần nữa. Chúng tôi đã kiểm tra từng phòng rồi. Mà mọi người nhìn nhau không biết nói gì. Một lúc lâu mọi người đều không có manh mối. Đột nhiên anh lính nhớ ra một nơi. Chúng ta còn một nơi chưa tìm đâu. Sân thượng chưa lên à? Ở đây không có cầu thang lên sân thượng khu chung cư cũ. Nay đều dùng loại thang leo lên sân thượng tạm bợ. Mọi người nhìn sang phía đó. Quả nhiên cuối hành lang có một chiếc thang tạm bợ. Sau đó mọi người lên sân thượng. Cuối cùng họ thấy những người già ngồi tụm lại với nhau. Hóa ra là khi tầng 5 bốc cháy, mọi người nhận thấy không thể xuống được. Dưới sự hướng dẫn của một người về hưu tên là Trương Đại Vĩ, một giáo viên, tất cả đã trốn lên sân thượng nơi tạm thời an toàn. Những người lính cứu hỏa không sợ chết, vì chỉ mở một cánh cửa mà lại bị dọa đến mức tè ra quần. Rồi khi đóng cửa lại, anh ta vừa lùi lại vừa ra hiệu cho đồng đội, như thể trong nhà có con quái vật ăn thịt người vậy. Cho đến khi lùi lại hành lang, anh ta mới ngồi phịch xuống đất. Đội trưởng trong phòng có bình khí Hanuzoshi. Trong phòng đó có hơn 10 bình khí ga, mỗi bình dài bằng cánh tay. Anh lính nghe đến đây, tay cầm vòi phun nước suýt nữa thì buông xuống. Hơn 10 bình khí ga dài bằng cánh tay đội trưởng. Nếu cái này nổ thì cả tòa nhà này cũng không còn. Anh lại không nói gì, anh ta nhanh chóng lấy bút đánh dấu và đánh dấu lên cửa. Như vậy những người lính cứu hỏa khác nhìn thấy, sẽ không lao vào bên trong nữa, chỗ này tạm thời không sao. Trước tiên đi cứu người bị mắc kẹt. Anh lính Hoàng Đông Lai, Nhị Nho dùng vòi rồng mở đường cho chúng ta. Hứa đội chúng ta đã lên đến tầng 8 rồi. Môi trường ở đây không tốt lắm, nhưng chúng ta đã kiểm soát được 3 vòi rồng ở đây. Còn nữa phải nhanh chóng cử người lên đây hỗ trợ. Ở đây chúng ta phát hiện ra rất nhiều bình khí halogen trong nhà, tạm thời chưa cháy, nhưng nhiệt độ rất cao. Chúng ta không dám động vào gì bình khí ga. Ai lại để nhiều khí ga trong nhà thế? Mẹ kiếp, đây không phải là ngủ với bom sao? Tôi lập tức gọi người hỗ trợ đội một toàn bộ lên tầng 8. Luân phiên không chịu nổi thì lập tức thay người. Đừng để một cú sốc mạnh mẽ. Khi tất cả mọi người trên tầng mất thăng bằng, anh lại đứng dậy, điều đầu tiên là quan sát xung quanh. Vì mỗi lần nổ sẽ gây ra sự thay đổi lớn trong đám cháy. May mắn thay cậu ta nhìn thấy hướng nổ, không phải phía bình khí ga, nhưng cậu ta nhanh chóng phát hiện ra một người đồng đội có vấn đề. Anh Hoàng, cậu không sao chứ? Chân cậu bị thương rồi, có vẻ như bị bong gân. Nhưng đừng lo, tôi nghỉ ngơi một chút là được. Nói rồi anh ta định nâng chân lên. Tôi thấy anh ta không sao, nhưng đột nhiên mất thăng bằng và ngã xuống bên cạnh. Chỉ cần cậu không sao, cậu cứ ở đây đừng động đậy, đợi người ở dưới lên hỗ trợ. Đội 3 chỉ còn lại một người tiếp tục tiến lên tầng 9. Không biết nhiệt độ tầng 9 còn cao hơn tầng 8. Cùng với tiếng nổ liên tục, sóng nhiệt liên tục ập đến cửa cầu thang. Hàn Lệ, Nhị Ngư, Vương Kỳ, 3 người các cậu phải chú ý. Lửa quá lớn, khi mở cửa phải cẩn thận đừng để bị cháy. Phải cẩn thận vì lửa ở tầng 9 dữ dội hơn. Khóa cửa đã bị lửa đốt đỏ rực, tưới nước vào, nó lập tức trở nên rất giòn. Hàn Lệ hít sâu một hơi, nâng rìu cứu hỏa lên và đập mạnh vào vị trí khóa cửa. Ngay khoảnh khắc rìu chạm vào tay nắm cửa, cánh cửa sát Lệ ra phải bị đập vào trong, lại bị đẩy ra ngoài. Toàn bộ người Hàn Lệ đập vào ván tường. Hàn Lệ rè lên một tiếng, cậu ta cùng với một làn khói màu xám từ từ trượt xuống khỏi bức tường. Hàn Lệ không sao chứ và nhanh chóng chạy đến. Đội trưởng Hàn Lệ giơ tay lên định nói cô ấy không sao, nhưng vừa mở miệng đã phun ra một ngụm máu phun lên mặt nạ. Phong Độc, đội trưởng đừng nói chuyện. Chúng ta đưa cô xuống trước. Nhị Ngư và anh lính định đỡ cậu ấy, nhưng bị Hàn Lệ để ra. Cô ta tháo mặt nạ phòng độc ra, dùng áo lau và đeo lại. Không sao, sức khỏe của tôi tự tôi biết, máu đỏ tươi. Không sao, mọi người trở về vị trí của mình. Đây là lúc nào rồi? Mấy người còn đứng như tượng gỗ thế, mau làm việc đi. Đúng lúc đó những bước chân vội vã vang lên từ dưới tầng. Anh lại nhìn thấy cuối cùng cũng có người đến hỗ trợ, thở phào nhẹ nhõm, nhưng hơi thở chưa hết. Một trận ho dữ dội lại vang lên từ miệng cậu ta. Đội trưởng bị sóng xung kích làm bị thương, còn nôn ra máu nữa. Các người mau đưa cậu ấy xuống đi. Chúng tôi đưa xuống, hay là cậu tự mình đưa người xuống đi? Thu hay cũng có thể nghỉ ngơi, tôi không tốn nhiều sức. Hơn nữa tôi hiểu rõ tình hình hiện tại, tôi từng đến đây rồi. Hãy để tôi ở lại trên này. Lưu Tuấn Sinh nhìn Hàn Lệ đã rơi vào trạng thái hôn mê. Được rồi, tốt, cậu đỡ anh ấy xuống rồi lại lên. Vì trước đây cậu phụ trách vòi rồng, bây giờ cậu cũng phụ trách vòi rồng nhé, có vấn đề gì không? Không vấn đề gì, chúng tôi đã biết chuyện của Kinh Lâm rồi, các người làm tốt lắm. Những người khác thiết lập thêm một hàng rào nữa, tránh bị lạc vào, chú ý tới nhiều nước vào khu vực này để làm mát, kiểm soát lửa. Mọi người tiếp tục tìm kiếm tâm trí, không xảy ra bất kỳ sự cố nào nữa, cũng không có ai bị mắc kẹt. Họ không nghỉ ngơi, lập tức tiến lên tầng 10. Mẹ ơi, con sợ quá, anh cứu hỏa vẫn chưa đến. Con sợ, đừng sợ, nhất định sẽ đến.
Nhất định sẽ đến mà mẹ chúng ta có phải sẽ chết ở đây không? Không không, anh cứu hỏa sẽ đến ngay thôi. Cô ta ôm chặt con gái, trong lòng tràn đầy hối hận. Nếu không phải, cô ta nhất định phải đặt tù để giày dép và đồ đạc ở cửa. Cửa nhà anh ta sẽ không bị lửa bao vây nhanh như vậy. Lúc mới cháy vẫn có thể chạy ra ngoài. Mẹ ơi xin lỗi. Xin lỗi Tiểu Ngũ là mẹ hại con. Có ai không, chúng tôi là lính cứu hỏa. Tiểu Ngũ mau tỉnh lại. Chủ cứu hỏa đến cứu chúng mình rồi. Mau tỉnh lại đi, chủ cứu hỏa đây thật sự đến rồi. Đúng rồi, thật sự đến rồi, đến cứu mạng đi. Có người ở đây cứu mạng trong phòng tắm. Trong phòng tắm có người sống sót, anh lính nhanh chóng chạy đến cửa phòng tắm, nhưng anh ta không vội vàng mở cửa. Nhị Ngưu nhanh chóng điều khiển vòi rồng, dập tắt hoàn toàn ngọn lửa xung quanh cửa phòng tắm, đồng thời liên tục tưới nước xung quanh. Có ai ở trong đó không? Chúng tôi là lính cứu hỏa, bây giờ chúng tôi sẽ mở cửa. Các người lùi lại một chút nhé. Có người anh lính từ từ đẩy cửa phòng tắm ra. Nhìn thấy cảnh trong phòng tắm, anh ta giật mình. Phòng tắm nhỏ đã bị khói đen bao trùm, một người phụ nữ trẻ ôm một đứa bé gái nép vào góc. Tiểu Ngũ, anh cứu hỏa đến cứu chúng mình rồi. Chúng mình được cứu rồi. Tuy nhiên, dù người phụ nữ trẻ có lắc lư đứa bé gái trong lòng thế nào, cũng không có phản ứng gì. Tiểu Ngũ đừng ngủ nữa Tiểu Ngũ. Lính cứu hỏa có một quy định, trong hiện trường cháy không được tháo mặt nạ phòng độc, nhưng anh ta lại công khai xáo phạm. Không những không nghe lời khuyên của đồng đội, mà còn tháo cả mặt nạ dự phòng nữa. Hóa ra là vài phút trước khi anh lính vào, những người khác tìm thấy người phụ nữ và con gái bị mắc kẹt đưa. Bé gái đã ngất xỉu do thiếu O11. Anh không chút do sự tháo mặt nạ phòng độc của mình, đắp lên mặt bé gái. Anh ta lại đưa mặt nạ dự phòng cho mẹ bé gái. Mặt nạ phòng độc của cậu. Quy định của lính cứu hỏa có quy định, mặt nạ phòng độc của lính cứu hỏa chỉ được tự mình đeo. Lý do có quy định này là vì có quá nhiều lính cứu hỏa vì đưa mặt nạ phòng độc của mình cho người dân, dẫn đến ngạt thở, hôn mê, thậm chí là tử vong. Theo quy định, mặt nạ phòng độc không được rời khỏi người. Cô mau đeo vào đi được rồi. Tôi biết rồi, tình hình dưới tầng đã được kiểm soát rồi. Khói chỉ có 2 tầng thôi, chỉ mất 1-2 phút thôi. Bây giờ cậu đang cản tôi, không phải để tôi hít phải nhiều khói đen hơn sao à? Đúng rồi. Vương Kỳ do dự 2 giây lập tức tránh sang một bên. Anh ta chỉ lo lắng cho sức khỏe của đồng đội, nếu cứ kéo lên thì đồng đội sẽ hít phải nhiều khói hơn, thì lại càng tệ hơn. Quá trình xuống dưới khá suôn sẻ, đến tầng 1 đưa bé gái trong lòng anh lính, lập tức được nhân viên y tế bên cạnh tiếp nhận. Sau khi kiểm tra sơ bộ, không sao hít phải quá nhiều khí Si02, có thể còn hơi thiếu oxy. Để em có khả năng chịu đựng kém hơn, may mà đưa đi kịp thời, nếu chậm hơn một chút thì phiền phức rồi. Anh lính nở nụ cười, anh ta lau mồ hôi trên trán, đeo mặt nạ phòng độc và chuẩn bị quay lại tòa nhà. Cảm ơn. Nếu không phải anh cứu tôi và Tiểu Ngũ, tôi không biết phải làm sao. Không có gì, đó là việc anh nên làm được rồi. Cô mau đi chăm sóc con gái đi, tôi còn phải làm việc. Khi anh lính trở lại tầng 10, lửa đã được kiểm soát phần nào. Ngoài 2 mẹ con vừa được cứu ra, không còn ai bị mắc kẹt nữa. Chu Trường Lương, Hoa Viễn, Nhị Nghiêu kiểm soát lửa. Những người khác theo tôi tiếp tục lên trên. Lửa ở tầng 11 nhỏ hơn tầng 10 một chút, ít nhất là không còn lửa cháy khắp nơi, chỉ có một số dây điện và đồ đạc bị đốt cháy. Đội 2, đội 3 chỉ cần kiểm soát tàn lửa ở tầng 11. Chúng ta lên trên tìm kiếm giáo. Lúc này đội 3, đội 1. Nhị Nghiêu lính cứu hỏa đột nhiên nghe thấy tiếng rò rỉ. Trong tai một người, anh Huy giúp tôi xem. Khớp nối bình O2 của tôi có bị mở không? Sao lại có tiếng rò rỉ thế này? Bình khí ga, mẹ kiếp, bình khí ga bị rò rỉ rồi. Vụ nổ kéo dài 5 giây, Triệu Quốc Huy cảm thấy cánh tay phải đã mất cảm giác. Vụ nổ mới dừng lại, anh ta quay đầu, nhìn cánh tay phải, bộ đồ bảo hộ giày đã bị rách nát một phần lớn, thịt tao cánh tay phải bị xé rách, máu không ngừng chảy ra từ vết thương, một số nơi thậm chí có thể nhìn thấy xương cánh tay trắng bệch. Nhìn thấy cảnh này, anh ta cảm thấy đau đớn càng dữ dội hơn. Nước mắt suýt nữa thì rơi xuống, nhưng lòng tự hào của một lính cứu hỏa khiến anh ta cắn chặt răng nén, nước mắt lại rơi lên một tiếng. Khó khăn lắm anh ta mới bỏ dậy. Anh ta cố gắng chịu đau đớn bên Dương Viễn Hoa. Khuôn mặt vốn khá điển trai của Dương Viễn Hoa đã trở nên nát tay, vị trí xương gò má, cả một vùng thịt trên mặt đều bị xé rách, những chiếc răng vốn được bao bọc bởi thịt đều lộ ra ngoài. Máu không ngừng chảy ra. Sức mạnh của vụ nổ này chắc chắn là do bình khí ga nổ tăng 8 xảy ra. Vụ nổ máu hỗ trợ tầng 8. Những người lính cứu hỏa ở các tầng gần đó lập tức cử người đến hỗ trợ. Tầng 8 nhận được lập tức hỗ trợ, nhanh chóng chuẩn bị 2 càng cứu thương, lập tức mở đường cho xe cứu thương. Đừng để tắc đường, tôi là Hứa Lập Quốc, đội trưởng đội 1. Tôi đang ở hiện trường hỏa hoạn khu Hoa Kiều Tân Trại. Hiện trường xảy ra vụ nổ nghiêm trọng, trên các tầng có thể có đồng đội bị thương vong. Xin lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ mở đường cứu hộ. Đây là đài chỉ huy. Đài chỉ huy nhận được, cứ yên tâm. Chúng tôi sẽ lập tức liên lạc với cảnh sát giao thông, hỗ trợ các người mở đường cứu hộ. Ngón tay Hứa Lập Quốc vô lực buông ra nút bấm bộ đàm. Anh ta lại ngẩng đầu nhìn ngọn lửa đang bốc cao, một giọt nước mắt lăn xuống khóe mắt. Bên kia Triệu Quốc Huy trên tầng, thấy bóng dáng anh lính và Nhị Ngưu chạy đến, nước mắt suýt nữa thì rơi xuống. Nhanh lên đưa anh ấy xuống. Anh ấy bị thương nặng quá, nếu không phải anh ấy che chắn cho tôi nhiều mảnh vỡ, thì tôi cũng không khá hơn anh ấy là mấy. Nhị Nghiêu lập tức chạy đến bên Dương Viễn Hoa. Sau khi nhìn rõ mức độ thương tích, họ không nhịn được mà đau lòng. Nhị Nghiêu không chần chừ, đào Dương Viễn Hoa và chạy xuống dưới. Đến tầng 1, nhân viên y tế đã chuẩn bị sẵn, lập tức đưa người lên xe cứu thương. Anh lính và Nhị Ngưu đứng đờ đẫn tại chỗ, nhìn xe cứu thương phóng đi xa. Tiếng thì thầm của những người hiếu kỳ vang lên bên tai. Thằng nhóc này hỏng mất gần nửa khuôn mặt.
Kể cả khoa thẩm mỹ của bệnh viện hạng nhất cũng không thể sửa chữa được, mạng thì chắc vẫn giữ được, vết thương trên người cũng không sâu lắm, cũng may mắn trong cái rủi. Ông già lúc nãy bị cảnh sát bắt đi rồi, hình như chính ông ta để bình khí hạt do dầu trong nhà, không phải ông ta để cái này làm gì chứ, hình như là bắn bóng bay. Loại người này đáng bị cái này có thể để trong nhà được sao? Chẳng phải hại người sao? Anh lính hít thở sâu mấy hơi nén lại, cảm xúc đang dâng trào trong lòng. Nhị Nghiêu nhanh chóng, không chút do dự tiếp tục lao vào đám cháy. Trương Minh Lôi thấy anh lính và Nhị Ngưu xuất hiện ở cầu thang, hỏi dưới tầng thế nào, rồi một anh em bị thương nhẹ, nhưng gần như mất hết nửa cánh tay. Anh em kia bị thương nặng nửa mặt không còn, trên người có hàng 10 vết thương. Trương Minh Lôi không nói gì, chỉ gật đầu im lặng. Sau một lúc im lặng, anh ta lập tức phân công nhiệm vụ Nhị Nghiêu một nhóm, mau đi xem còn ai bị mắc kẹt, không bị mắc kẹt trong nhà mau đưa họ ra ngoài. Gặp vấn đề không giải quyết được hoặc quá khó khăn, thì mau gọi hỗ trợ, hiểu chưa? Đúng lúc mọi người bắt đầu tìm kiếm. Đột nhiên tất cả bộ đàm phát ra tiếng báo động. Tí tách tôi là Hứa Lập Quốc, cảnh báo sự cố đặc biệt. Do vụ nổ vừa rồi làm hư hại kết cấu chính của tòa nhà, vị trí cầu thang tầng 8 cấu trúc Triệu Lục bị biến dạng. Nơi các người đang ở có thể sẽ sập. Các người có nhiều nhất 15 phút để hoàn thành việc tìm kiếm, rồi lập tức sơ tán đến nơi an toàn. Lặp lại, các người có nhiều nhất 15 phút để sơ tán là lính cứu hỏa. Chị cứu nửa vời, lửa sắp tắt rồi. Anh ta mặc kệ vớt luôn bình nước rồi quay người bỏ đi. Kể cả trên sân thượng còn người sống sót, anh ta cũng không dừng bước, nhưng khi gặp đồng đội đang ngược chiều, anh ta còn giơ tay ra cản lại. Hóa ra là khi biết tòa nhà sẽ sập trong 15 phút. Sau khi tìm kiếm xong, họ không còn quan tâm đến đám cháy, tất cả bắt đầu sơ tán khẩn cấp xuống dưới. Vừa hay gặp anh lính đang chạy lên trên. Cậu làm gì thế, hết giờ rồi, đừng kiểm tra nữa, mau đi. Các người đã tìm kiếm 18 tầng, nhưng tầng cuối cùng chưa tìm kỹ. Con người sống sót đang trốn trên sân thượng, chưa kịp phản ứng anh lính tiếp tục chạy lên trên. Chết tiệt thằng nhóc này, mọi người mau xuống, tôi lên đưa người xuống. Đội trưởng, đây là mệnh lệnh, mau thực hiện, nói xong anh ta lao lên trên. Những người khác không dám trái lệnh, nhanh chóng sơ tán xuống dưới. Anh lính rất nhanh, nhưng Trương Minh Lôi đội trưởng đội 1 cũng không chậm. Trương đội, tôi đi một mình là được, anh mau rút lui đi. Lúc tôi đi qua tầng 8 đã thấy vài thanh thép bị gãy. Tòa nhà này sắp sập rồi, sao chỉ có thằng nhóc này là anh hùng, người khác đều là đồ hèn nhát. Khứa Lập Quốc tên khốn đó đang nghĩ gì thế? Sao lại cử người lên cứu người lúc này, sao không nói sớm hơn? Đến giờ anh ta vẫn nghĩ anh lính đích trên sân thượng còn người sống sót là do Hứa Lập Quốc nhận được tin chính xác. Hóa ra là vài phút trước, anh lính nhận được tin sơ tán chuẩn bị đi. Hệ thống lâu ngày không xuất hiện, lại xuất hiện thông báo cho anh ta trên sân thượng còn 2 đứa trẻ chưa sơ tán và cho biết thời gian sập chính xác. Anh ta không chút do dự lập tức chạy lên trên, nhưng anh ta không ngờ Trương Minh Lôi lại đi theo. Nhị Nghiêu rất nhanh, không bao lâu sau đã đến tầng 19, đẩy cửa ra, thấy 2 đứa trẻ bị mắc kẹt đang nấp ở góc run lẩy bẩy. Anh lính vô thức nhìn vào thời gian đếm ngược quả, hệ thống còn lại 3 phút 55 giây. 3 phút 55 giây từ tầng 19 xuống dưới không kịp rồi. Trừ phi tôi biết bay. Trương Minh Lôi nhanh chóng dỗ dành 2 đứa trẻ, định rời đi nhưng bị anh lính ngăn lại. Sao thế, còn việc gì nữa, anh đi không được, không đủ thời gian. Tòa nhà sắp sập rồi. Trương Minh Lôi bị câu nói này của anh lính làm cho ngơ ngác. Đúng lúc Trương Minh Lôi định nói gì đó, Trương Minh Lôi có phần đang nhìn chăm chăm người lính cứu hỏa xa lạ này. Anh ta cười khổ một tiếng, khoảnh khắc anh lính cản anh ta ở hành lang, không cho anh ta đi theo lên trên. Hóa ra đối phương đã sớm biết chuyện này sẽ xảy ra, chỉ là anh ta không nghe lời khuyên, cứng đầu đi theo lên. Với ánh mắt phức tạp, anh ta nhìn anh lính đang nhìn ánh chiều tà. Báo cáo nhiệm vụ cứu hộ lần này có 24 người tham gia. Quy định là 22 người, thiếu Nhị Nghiêu xin chỉ thị thiếu 2 người. Ai thiếu các người, sao thế? Sao lại thiếu người được báo cáo? Người thiếu là đội trưởng Trương Minh Lôi và một người nữa. Tên là anh lính, họ nói là đi cứu người trên sân thượng. Sao họ biết trên sân thượng còn người? Anh lính nói rồi đội trưởng Trương Minh Lôi đi theo lên. Mấy người này đều là hơn 10 người, không giữ được Nhị Nghiêu. Các người thật là Trương đội vẫn còn ở trong đó. Không thể nào, phải làm sao đây? Tôi đã nói rồi không được đi. Họ cứ không nghe, tất cả mọi người đều hỗn loạn. Hứa Lập Quốc cắn răng lấy lại bình tĩnh. Anh ta lập tức ra lệnh cho mọi người đang đứng đó. Tất cả mọi người lập tức lên xe mau sơ tán. Ở đây không an toàn. Nhưng Trương đội thì sao? Đúng rồi, anh lính vẫn còn ở trong đó. Hứa Lập Quốc nhắm mắt lại, anh ta cũng muốn cứu Nhị Nghiêu ra khỏi đó, nhưng rõ ràng là không thể với tốc độ sập của tòa nhà này. Cứu thêm một người, chỉ là thêm một người chết mà thôi. Tất cả mọi người lập tức sơ tán. Cứu không được thì cũng không cần cứu, đã hy sinh Nhị Nghiêu anh em rồi, tôi không cho phép các người mạo hiểm nữa. Nhưng không có. Nhưng cảm nhận được sự rung chuyển liên tục dưới chân. Không nở nụ cười thản nhiên, anh ta đứng bên lan can sân thượng, ngắm nhìn bầu trời bị ánh chiều tà nhuộm thành màu cam đỏ. Không hiểu sao lúc này anh ta lại muốn hát một bài, giải tỏa khí thế trong lòng. Ánh mắt đột nhiên chuyển sang một bên, anh ta sững sờ, một ý nghĩ táo bạo xuất hiện trong đầu anh ta. Nghĩ đến đây, anh ta cười lớn. Anh ta nhanh chóng đến bên Trương Minh Lôi, nói thẳng ý nghĩ của mình. Ý cậu là cậu nhảy qua tòa nhà bên kia trước, rồi tôi ném đứa trẻ qua, cậu đón lấy. Anh ta vừa nói vừa đi đến vị trí anh lính vừa đứng sau đó. Anh ta nuốt nước bọt, quay lại nhìn anh lính đang nói chuyện với 2 đứa trẻ. Mặc dù không có dụng cụ đo cụ thể, nhưng theo kinh nghiệm của anh ta, khoảng cách giữa các tòa nhà cao tầng thường sẽ giữ khoảng cách trên 5 mét. Mụ cười nói với Trương Minh Lôi vẫn chưa hoàn hồn, sao thế? Sợ à, hài hước thật đấy, ai sợ chứ, ha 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 ha. Hay là tôi nhảy qua trước, đề nghị này là tôi đưa ra.
Tôi sẽ đón người, cơ hội của chúng ta chỉ có một lần. Tôi nhảy qua trước rồi cậu ném dây qua, chuẩn bị tư thế 1. Nhìn vào thời gian đếm ngược lần cuối, 2 phút 9 giây, không có súng lạnh, không có chuẩn bị, không có đếm ngược 3 dấu trừ 2 dấu trừ 1. Nhìn sang sân thượng bên kia, anh lính như mũi tên rời cung lao về phía sân thượng bên kia. Tốc độ của anh ta ngày càng nhanh, lòng can đảm của anh ta cũng ngày càng dâng cao. Lúc này anh ta dường như cảm nhận được nhịp đập của trái tim mình tăng lên đột ngột, máu chảy trong người sôi lên, dopamine trong não điều khiển cơ thể tiết ra nhiều. Chân phải đạp mạnh lên lan can, toàn thân anh ta bật lên dưới đất. Những người lính cứu hỏa đã sơ tán ra khỏi khu vực an toàn, đã xuống xe hết. Họ nhìn chăm chăm vào tòa nhà đang sập, dường như đang mong chờ phép màu. Các người nhìn kìa, đó là cái gì? Mọi người mở to mắt nhìn về hướng người đó. Chỉ trong ánh chiều tà, màu cam đỏ trong ánh mặt trời đã lặn xuống. Một bóng người được bao phủ bởi ánh sáng vàng, từ tòa nhà đang sập nhảy ra. Mặc dù phía sau anh ta không có áo choàng, nhưng vào lúc đó, trong khoảnh khắc đó, tất cả mọi người đều cảm thấy đó chính là siêu nhân trong lòng họ.